giờ mới có mấy người, thiếu mấy người đấy. Dạ 58/60. 8 là thầy có cái bài tài khoản kia như còn 57 thôi. Dạ. Mọi người có thể ra là chỉ có 57 thôi. Rồi còn thiếu ba người hả? Giờ để hồi em kiểm tra lên. Yes, ok. Vậy hôm trước thầy đang nói tới cái chỗ sao chúng ta làm cái bài tập đúng không? Xem cái bảng và chúng ta về nhà đặt câu hỏi gì. Thế đó. Yeah. So I would like you to to review some works that you studied before. And there are 6 sentences. Yeah, to tell me about what work you can use for each situation. Nghe thầy nói rõ không nha? Bạn nghe thầy nói được không hay là âm thanh có bị rè gì không? Bị máy hay là cái đường truyền? Dạ nghe được thầy ơi, nghe rõ. Ok, yes. Vậy các bạn sẽ chọn như thầy những từ nào có thể điền vô trong ngữ cảnh này ha. So number one, so I would like to ask Võ Trần Minh Khuê. Alo, alo. Yes. Tell me what works here. Let me see. I think it's a family medical history. Yeah, so that's related to our uncle. So that's related to family medical history. Yeah, thank you. Yeah. Number two, Võ Thị Ngọc Châu. Ăn. Ơi cho tao miếng thôi. Ơi chết, tôi chưa tắt mic. Dạ em nghe thấy rồi. Yeah. Dạ thưa thầy là let's thầy là a lecturer. Yeah, allergy. Yeah, allergy, a very common during the spring. Yeah, thank you. Number three, doctors must collect accurate in order to have important detail about the patients. Ấn Phát. Teacher, data. Yeah, data. Yeah, the doctor must collect the accurate data in order to have important detail. So I mean that with data by asking a lot of questions. Number four, Phú Hào. Dạ thầy là onset. Yeah, so the onset of the symptom, or maybe about the beginning of the symptom, right? Number five, Thanh Ngân. Yeah, Thanh Ngân. What is it, Ngân? Không nghe được mic của Ngân ha. Thanh Ngân.
Chuẩn bị Thanh Ngân. Can you answer? Bạn có bật mic lên chưa mà không nghe nói được? Phú sĩ. Dạ. Số 5 là procedure. Yeah, procedure. Yeah, procedure. It's the medical terms, the medical to describe about the staff or the medical treatment, usually by the doctor and the surgeon. Number 6. Thank you. Minh Trí. What is it, Minh Trí? Okay. Yeah. Nước kỹ thư hả? Right. You can write your answer on the chat. Quế Trân. Dạ alo. Thầy nghe chưa thầy? Yeah. Tell me what is it here? Thưa thầy là khẩm đen. Khẩm đen. Yeah. Some medical term we need to remember the history of presenting complaint, and sometimes we conduct and the symptom that the patient get or experience. Yeah. So usually with the history presenting complaint, the doctor will investigate about something about the symptom of the patient. Yeah. And past medical history. So what is the past medical history? So with the past medical history, so what did the doctor know about the patient? Kiều Diễm. Tell me something about past medical history. Dạ em không biết thầy. Không biết hả? Hôm trước đi học không? Dạ có. Có, sao biết past medical history là gì không biết hả? Thầy là cái chủ này em không biết đọc. Serious patient past disease and illness history including cái gì đọc không? Như vậy thực tế em hiểu past medical history là gì? Nó là những cái bệnh, cái triệu chứng của bệnh nhân thầy. Nhưng mà gì chứng khi nào? Chứng nào gì à? Dạ. Như vậy ta không nhớ được thuật ngữ gì hết ha. Như vậy khi muốn nói được cái có nghĩa là previous, tức là before, tức là cái gì nó xảy ra trước đây. Như vậy ý ta muốn nói là tiền sử bệnh của mình trước đây. Như vậy tức là past disease nè, hoặc là past illnesses nè, hay là past surgery nè chẳng hạn, complication of the trauma of the patient.
những gì liên quan đến cái bệnh gì trước đây mà bệnh nhân đã mắc phải trước đây ha, người ta sẽ học bệnh nhân để miêu tả về những cái tình huống như thế. Medication history, medication, mặt lưng nghe. Alo, thầy nghe rõ không thầy? Ok. Medication history is now and past rewrite and over-the-counter medicine. That's all. Yeah. So that related to now and past, prescribed and over-the-counter medicine, allergy. Yeah. So that related to the allergy. Yeah. So I mean that related to with what type of drugs that a patient had taken before, maybe that caused the allergy. And the family history. So what the family history? So what is it? Yến Nhi. Dạ, thầy nghe không thầy? Ok. Dạ thầy là medical condition of patient family. That might affect the patient health. Yeah. So that related to the family history. So that related to your condition or your symptom, maybe connected with your family, like a parent, like sibling, brother, sister, or maybe children. And the social history. What is social history? Vâng anh. Dạ alo. Yeah. Include information about the patient's personal habits and lifestyle. Yeah, so that's related to something like smoking and alcohol. Even alcohol intake, so that's related to the lifestyle of the patient. Maybe about the variation of rust, maybe accommodation, maybe the marital status, occupation. Yeah, maybe happy. Or system review. So what is related to system review? Tường Duy. Dạ alo, thì nghe không thầy? Yeah. Dạ, em có tiếng Việt được thầy. Cái này triệu chứng cái gì, những triệu chứng của cái bệnh. Okay. Yeah, maybe system review. So usually that related to some your condition that yeah. Như vậy về system review nó liên quan bệnh của mình, liên quan đến những cái hệ nào trong cơ thể chẳng hạn ha. Ví dụ như là tim mạch, viêm. Duy tắt mép đi à. Dạ. Như vậy đối với cái system review thì người ta sẽ cần, bác sĩ sẽ cần biết về những cái tình trạng của bệnh nhân á, nó có liên quan đến những cái hệ nào trong cơ thể chẳng hạn. Ví dụ có thể liên quan đến hệ tim mạch, có thể liên quan đến hệ hô hấp, liên quan đến hệ tiêu hóa, vân ha. Thì đây là những cái thuật ngữ rất là nhẹ. Bởi vì phần sau nó sẽ nói tiếp về những cái phần liên quan với những cái cách chúng ta sẽ khai thác bệnh sử như thế nào.
So last time I asked you to make some questions to check the medical history from the patient. So you look at about the case notes here and tell me about what question you can ask the patient. Chúng ta sẽ lập xem chúng ta sẽ đặt những câu hỏi nào tương ứng với những cái thông tin mà thầy để ý ha. For example, number one, usually with the case note, you see that the doctor take note some information about the patient from the general information about the occupation, about the presenting complaint, I mean that the symptom that the patient experienced. And number one and number two. Bây giờ nếu người bác sĩ muốn tìm hiểu về thông tin về liên quan đến medical status hay là occupational equation thì bác sĩ sẽ hỏi bệnh nhân câu hỏi nào ha? Thì, phải kêu tôi về nhà làm ha, đúng không? Về câu số 1, câu số 2 ha, thầy mời bạn Thảo Nguyên nha. Dạ em nghe thầy ơi. Yeah, tell me about what question you can ask for number one, number two. Dạ thầy, number one là are you married? Yeah, are you married? Number two, what's your occupation? Yeah, what's your occupation? Yeah, thank you. And number three, number four. Number three, the CO severe headaches are boring in nature. And number four, mainly in and around our eyes. Chị Đào, hướng chị Đào. Dạ thầy nghe không thầy ơi? Okay. Cái này câu 3 là can you describe the pen? Câu 4 là where there is hot. Where there is hot. Right. Thank you. And number five and number six, yeah. So the pen can radiate to perhaps, and number six, come on at any time. Yeah. So what is it? And I would like to invite Thanh Mộng. Câu số 6 là Số 5 nhỉ, số 5. Số 5 là where exactly is the pen? Yeah. Số 6 là how long have you had it? Yeah, how long you had it? Right. Thank you. Number six, it can vary in duration 1-2 hours. And number 8, no precipitating. And so tell me about the question number 7, number 8. Nguyễn Quỳnh, Thanh Trúc. Dạ thưa thầy là the anything bring it on. Có là nó không nhỉ? Thầy là năm mình. Không. Yeah, thank you. Yeah. Number 9, number 10. Quốc Khanh. Dạ, alo. Yeah. Dạ, number 9 is does anything make it better? Yeah. And number 10 is have you any other problem related to your pain? Yes, thank you. Thank you. So you see that to ask the question for the information, so the doctor can ask some question like, do you have a partner? So that related to marital status. What do you do for a living? So that related to your job. Maybe can you describe the pen? Yeah, where does it hurt? Does it go anywhere else when does it start?
How long does it last? Yeah, number 7. And number 8, does everything ring on? Number 9, and does anything make it better? And number 10, have you ever any other problems related to the pen? So with the question like this, the doctor can give a record the information from the patient related to the symptom, the patient experience, right? And the next, you can look at about this is the social history of Peter Black. Yes, social history. So when you talk about social history, so maybe that's related to the home, the family, occupation, personal interests, maybe the habits. So tell me about the question you can ask patient like Mr. Black, one to number 8. Right? Như vậy tôi sẽ đặt câu hỏi cho những cái bệnh sử liên quan đến tiền sử mặt xã hội của ông Black ha, từ câu số 1 đến câu số 8. Số 1 về home, number 2 về family, number 3 occupation, number 4 personal interest, number 5 habits, yeah. Number 6 is related to lifestyle. Yeah, what can you tell me about number 1? So how can you ask Mr. Black good questions? I think where do you live? Yeah, where do you live? Yeah. Number 2. Number 2 is well, what is your condition about your marriage? What about your marriage, or maybe what about your children? Maybe how many children have you got? Yeah. Can you? Number 3. Who can? Dạ thưa thầy là number 3. Can you describe the pain? Yeah, can you describe number 3? Can you describe pen? Nhưng mà number 3 thường nói về occupation mà. What do you do for living? Yeah, what do you do for living? Yeah, thank you. Number 4. Some year. Dạ em nghe thầy. Okay. Number 4 là what do you in your free time? Yeah, what do you do in your free time? Right. Thank you. Number 5. Number 5, number 6. Hồng Quang. Hồng Quang nào? Dạ em thầy ơi. Okay. What's your habit? What's your habit? Yeah. Number 6. Thầy em không biết thầy ơi. Yeah, thank you. And number 7 and number 8. Number 7 and number 8. Minh Thái.
Dạ thầy ơi. Dạ em không biết thầy ơi. Yeah, thank you. Định Văn. Dạ số mấy thầy? Number 7 and number 8. Thưa thầy, number 7 là how much do you drink in a week? At weekends. Thầy nghe không thầy? Yeah. Thầy nghe em nói không thầy? Yeah. How much do you drink in a week? Okay. Number 8. Number 8 là can you give up alcohol when you want? Yeah, thank you. So you see that put some questions asked about the social history. So how can you say? For example, number 1, what kind of house do you live in? Maybe where you living, or maybe your house. Or number 2, any of children at the nursery or at school. Yeah. And number 3, so do you have any financial problem? You can ask about your job, or maybe do you have a job, or any problem with your life. And number 4, you can ask about a hobby or the interest. Yeah. Thầy ơi, mấy câu ở dưới bị che thầy. Câu 4 với câu 8 nó bị che. Yeah. So number 4, do you have any hobbies? Do you have any hobby or interest? And number 5, do you smoke? How many a day? And number 6, and how you try giving up? 7, how much do you drink in a week? How much do you drink? And number 8, can you give up alcohol when you want? So maybe these are the questions that you can ask the patient to get about the social history. So last time we talked some information that related to the checking history. So you think that the medical history is important or not? So maybe why? Vậy cuối cùng tôi sẽ trả lời câu hỏi cái việc khai thác bệnh sử đối với bệnh nhân nó có quan trọng không? Tại sao nhỉ? So why is the medical history important? Especially to the professional or maybe the doctor. Tường Vi. Nha, Tường Vi nha. Dạ thưa thầy là because a family medical history can identify people with a higher than usual chance of having common disorders such as heart disease, high blood pressure, stomach cancer, and diabetes. Yeah. So you see that with medical histories are not about the family history. So the medical history is important. So it means that the medical history includes resenting complaint, including the social history, includes the family or the medication history, and something like that. So with the medical history, the doctor can know or can understand about the condition of the patient. For example, any kinds of or any type of diseases that the patient got, and that connected to the current condition, so that the doctor can find out or maybe to give the diagnosis. Yeah.
exactly or easily. And so that you see that usually when the patient went to the hospital, the doctor need to take a lot of information before taking a history. Know about, for example, know about the family medical history, know about the past medical history, about the medication history, social medical history, for example. And the lesson here, so we talk something that related to the reading. In the reading, so there are two questions they ask you to talk about it here. So number one, what kind of information is included in the patient medical history, and how do doctors use the medical history? So last time we talked some information about some information that's included in the patient medical history. So what is it? So that's you see that the medical history so includes any complaint. So we call that the presenting complaint, the symptom that the patient experience, or maybe any illnesses. Yeah, maybe also related to the family medical history. So reports information about your condition to connect with the member in the family, and also about the social history, about the medication history. Như vậy một cái bệnh sử, khai thác bệnh sử thì nó sẽ gồm có những cái thông tin, rất là nhiều cái thông tin liên quan về, ví dụ như tiền sử bệnh của người này, của bệnh nhân chẳng hạn, trước đây, hay là tiền sử về mặt gia đình, có những cái người nào liên quan đến bệnh như thế không, hay là tiền sử về mặt xã hội của người này như thế nào, hay là tiền sử sử dụng thuốc của cái bệnh nhân như thế nào. Và người bác sĩ có thể làm gì, sử dụng cái medical history để làm gì nha. So maybe with the medical history, it means that the doctor use the information to know about the patient current condition. With the past medical history, maybe family medical history, or rush medication history, for example. So help connect the condition of the patient to many aspects. And you see that in the reading, they introduce something that related to what is the medical history and what includes in the medical history, and maybe the thing that we need to know about the medical history. So I would like you to read information from the reading here and tell me what is the answer for 3 questions. Mình đọc cho thầy cái đoạn văn đó ha, cái đoạn văn giới thiệu về khai thác bệnh sử ha, và trả lời cho thầy bằng câu sau. What do the doctor use the detail from the medical history for? Number 2, what is the first information you should ask for? And number 3, what should you have before any medical procedure? Các bạn tôi quay lại tôi đọc và cho thầy bài đọc trên và cho thầy biết trả lời thầy bài câu này nha. So you have 3 minutes. Thầy ơi, thầy để lại câu hỏi cho em coi không? Dạ, cảm ơn.
So number one, tell me about number one. Thanh Vân hả? Nguyễn Đại Thanh Vân đó. Hello? Thanh Vân trả lời được không nè? Thanh Vân trả lời được phải không? Rồi. Thầy ơi, nick của bạn bị hư hay gì rồi? Ok. Ấn Phát. Hello thầy. Ok. The first question. Doctor use the details to uncover likely cause of medical condition and establish the diagnosis. Yeah. So you see that from the first paragraph, you can see about thank you. Thanh Phát, yeah. So you see that with the first paragraph, it talks something about the checking the medical history. It means that the data you collect reveal important detail about the patients. So with the information like this, the doctor will help the doctor to uncover likely the causes of the medical condition and establish diagnostics. Như vậy với những cái thông tin về khai thác về bệnh sử thì có thể giúp bác sĩ hiểu rõ được những nguyên nhân và liên quan đến tình trạng của bệnh nhân ha, để từ đó là bác sĩ có thể đưa ra được cái chẩn đoán. So you see that related to information here. Yeah. So the doctor used the detail to uncover the likely causes of the medical condition and establish the diagnosis. Number two. What is the first information you should ask for? So, good checking medical history. So, what is the first information you should ask for? Minh Quang.
Nhà Minh Quang à? Dạ em thầy ơi. Yeah, okay. Tell me about what is it here. Dạ. You should get as many daily and possible about the vaccine content. Thank you. Yeah. So you can look at about the second paragraph. Yeah. What the second paragraph say? First, get as many detail as possible about the patient complaint. This is important. So because what the more detail you know, so maybe the patient, you can understand the patient very clearly. So even that you know about the patient condition. Find out if the patient history of condition. The patient is given the onset of a symptom, and check what make it worse and what make better. So you see that with the question like this here, you see the first, the doctor should know about get as many detail as possible about the patient complaint. So I mean that the symptom that the patient tell the doctor. And beside that, you see includes in the beside the patient complaint. So we show that the next paragraph can talk about the vast medical history, yeah, and other like the social medical history, family medical history. Yeah. So how about the last paragraph? We talk about the medical procedure. So before any medical procedure, make sure you have an updated records of the patient allergy. So this way you avoid exposing patient to medication or substances that might harm them. So you see that with the number 3, so the doctor should update records of the patient allergy so that to avoid the harmful to the patient. Như vậy người bác sĩ cũng cần phải cập nhật kiến thức về, phải cập nhật cái thông tin về tình trạng dị ứng phản ứng thuốc của bệnh nhân ra trước khi thực hiện một phẫu thuật hoặc một cái phẫu thuật y tế nào để tránh những tổn hại có khả năng xảy ra. Như vậy điều quan trọng là phải update the record of the patient allergy before medical treatment or medical procedure. So the next, you will collect the information to describe about the type of medical history. So first, mass medical history, social history, and family medical history. So tell me, what is it? Như vậy với những loại tiền sử bệnh, ví dụ như tiền sử bệnh trước đây chẳng hạn, người ta có cần khai thác thông tin gì? Social history thì cần về gì, hay là family history thì cần về gì? So number 1, vast medical history, Hồng Thái nha. Nguyễn Hồng Thái, Ngô Hồng Thái. Dạ luôn thầy ơi. Dạ. So tell me about the vast medical history. So what information included in it? Previous medical problem. Yeah, so that related to reverse medical problems, especially related to current condition. Thank you. Nghĩa là người bác sĩ cần phải biết được cái tiền sử bệnh trước đây của người này để có thể so sánh với tình trạng hiện tại như thế nào, nó có liên quan hay không. How about social history? Minh Thư. Dạ thưa thầy, personal habits and lifestyle. Yes, yeah. That's related to social history. So like
patient personal habits and the lifestyle of the patient, and family medical history, phòng khám. Thầy ơi. Okay. Ủa gì? So what is family medical history? A family medical history review condition that are more likely to occur in a particular family. Yeah, so that's related to condition likely to occur in a particular family. So maybe especially the condition that related to the members in the family, like father, mother, brother, sister. Thank you. Yeah, so the next you will find out the definition with the medical term number 1 to number 6. For example, number 1, so we talk about data. So what is data? So data, so what is it? Who I? Yeah. Học C thầy ơi. One. So data is a collection of information. So what's the collection of information about the condition of the patient? Right. Thank you. Number 2. Tuấn Huy. Allergy. So what is allergy? Thầy là allergy is D. D. Yeah. A condition that causes a reaction of units. Yeah. So that's related to allergy. So number 3. Hoàng Ngân. Thưa thầy. Okay. Thưa thầy là procedure là E, a medical treatment. Yeah, so that's related to a medical treatment, or maybe you see that the step, the step you need to follow in the surgery, for example. And before the onset, what time? Yeah. Onset, the first instant of something. Yeah. So the first instant of something or beginning of something, so we call that the onset. And number 5, the family medical history. Như Phương. Dạ alo thầy ơi. Yeah. Dạ thầy đọc lại câu hỏi không, vừa nãy bên em bị rè quá em nghe không rõ. Yeah, tell me what is a medical history? Number 5. Dạ. Medical history. Dạ B. B, yeah, the record of the patient family condition. And number 6 is command. So command to the units reported by a patient. Yeah, that's the command. So again, number 1, data. So the data is mean that the collection of information. Allergy mean that a condition that causes a reaction in units. Procedure that related to medical treatments. Onset mean that the first instant of something. And family medical history so mean that the records of patient family condition. And number 5, command, and number 6, command mean that a can units reported by the patient.
And the next, step number 4, you will look at the situation and you use the correct word for each situation. Partial mode number 1, A and B, number 2, and A and B. Same number 1. Hồ Thanh Nhàn. Dạ em nghe thầy ơi. Yeah. Dạ thưa thầy là history of. Yeah. Khi đề cập đến cái Bones family là history of. Yeah. Number 2. B, yeah. So related to the current condition. How about number 2? Dạ thưa thầy là past medical history. Yeah, past medical history. Bên kia chính là social history. Như vậy đối với past medical history thì ta thấy là liên quan đến reverse. Reverse means that the past. And the social history that related to the occupation. Yeah. So now you look back the sentences about the medical history. Yeah, overview about it. And so tell me about why do the medical professional take the medical history? Vậy tại sao thì chúng ta thấy là tại sao chuyên gia y tế hay những bác sĩ cần phải khai thác bệnh sử. Yeah. So listen. Cha nghe có được không ạ? Tôi phải nghe có nghe được không? Không. Không nghe được thầy ơi. Không nghe được à? Vậy là phải nghe, tôi nghe không được à? Thầy thử mở loa ngoài thầy là có khi mấy em nghe được. Mở loa ngoài hả? Dạ. Mà loa thì mở hát tóc mà. Ý em là thầy có đeo tai phone không thầy? Không, thì không xài tai phone. Thì bình thường là không đeo tai phone thì bật lên là sẽ nghe được. Thì bây giờ thầy thấy có mở tai phone đâu. Tôi nghe lại thử có được không? Được không ạ? Dạ không nghe được thầy ơi. Không nghe được luôn hả? Dạ cứ giống như là có tiếng vô tuyến ở bên cạnh đó, không nghe được gì. Yeah. What is happening? Taking a history exercise mind.
như vậy chắc thầy nghe không nghe được rồi. Nếu thầy sẽ gửi cái đường truyền cái file nghe cho mấy em sẽ nghe, listening ta sẽ nghe ở nhà đi ha. Như vậy file nghe chắc mình nghe không được rồi nữa, ta về nhà ta mở, mấy em có cái app ở trên cái sách mình trong có cái app đó, ta về ta nghe được không hả? Dạ được. Các bạn có file đó không nè? Không thì mình sẽ gửi cái file đó cho mấy em. Cái app nó ở dưới cuối sách hả thầy? App mà lúc mà mình mua sách á, mình về đó trên đó nó có file nghe, mình mở nghe được á. Dạ. Nha, thì nữa về mở cho nó nghe ha. Dạ. Ok. Nó có phần phát âm nghe không được thôi. Về trả lời cho câu hỏi là why do the medical professional check history? So you see that with the medical history, we'll have the doctor to uncover the information, or maybe understand or know about the condition of the patient, so that the doctor can give the diagnosis. Như vậy cái việc khai thác bệnh sử là rất quan trọng đối với bác sĩ ha, bởi vì bác sĩ có thể tìm hiểu rất nhiều thông tin, biết được thông tin liên quan đến tình trạng của bệnh nhân ha, thì bác sĩ phải đưa ra được cái chẩn đoán. And maybe with the question for checking the medical history, so tell me about what kind of question doctor can ask the patient. Như vậy để khai thác về bệnh sử cho bệnh nhân ấy, thì bác sĩ sẽ hỏi những câu hỏi gì nữa? Ví dụ mình sẽ liên tưởng đến những cái liên quan về cái medical history, thì bao gồm có thể là family này, có thể là past medical history, có thể là social medical history, hay là general information chẳng hạn ha. Thì ví dụ như câu hỏi thế này, ví dụ như là đầu tiên khi bệnh nhân nhập viện chẳng hạn, bác sĩ sẽ đặt câu hỏi là why did you come in today? Yeah, when did you come in today? Về lý do nào nhập viện đây chẳng hạn ha, hoặc là how you had this condition in the past. Như bác sĩ phải hỏi về tình trạng là tiền sử bệnh trước đây, rồi trước đây có bị tình trạng như thế này không? How you had any operation? Anh có từng bị có phẫu thuật gì chưa, việc gì không chẳng hạn, thì có nghĩa là muốn hỏi về cái medication history chẳng hạn. Hay là do you smoke, hay là do you drink chẳng hạn, thì có nghĩa là mình sẽ hỏi về cái gì, sẽ hỏi về cái social history, đúng không? Có thể về habits, về lifestyle. And does anyone in your family have a history of this condition? Như vậy trong gia đình mình có ai là từng bị tình huống như thế này chưa chẳng hạn, như thế này không ha, thì cũng tìm hiểu về tình trạng về family history. Như vậy bác sĩ có thể tìm hiểu, chúng ta thấy là gì, những thông tin về có thể là về social history này, presenting complaint này, tức là triệu chứng bệnh nhân đang mắc phải này, liên quan đến cái past medical history nè, liên quan đến medication history này, liên quan đến social history, liên quan đến family history ha. Ở cái phần listening thì listening này về nhà chúng ta sẽ nghe cho thầy cái phần listening này ha, và mấy em trả lời cho thầy 3 câu hỏi này. Thứ nhất là why did the patient go to the doctor? Câu hỏi này nó không có thắt ha, thì tôi sẽ trả lời thêm cho thầy 3 câu hỏi này ha. Thứ nhất là why did the patient go to the doctor, and when did the patient start suffering from a chest pain, and had the patient been treated for the condition before? Như vậy thầy sẽ trả lời cho thầy 3 câu hỏi này ha. Bây giờ thầy sẽ gửi cho mấy em một cái đường link này để chúng ta có thể trả lời ngay chẳng hạn nha. Mấy em sẽ đăng nhập vô cái đường link này ha, và nghe và trả lời cho thầy 3 câu đó.
Đường link thầy mới gửi á. So you opened the screen like and answer 3 questions about the conversation between the nurse and the patient. Yeah, mấy em sẽ nghe trên cái link này ha, và sau đó sẽ trả lời cho thầy 3 câu hỏi này. Exercises 6 and 7, page 19. The doctor will be in shortly, Miss Granger. While you're waiting, I have a few questions about your past medical history. Of course. What do you need to know? You wrote on the form that you're suffering from chest pain. Yes, I've had this problem on and off for years. Do you remember when exactly the onset of the problem was? Let's see. I think I first noticed it about 6 years ago. Have you ever been treated for the condition? No, I did see a doctor once about it, but he couldn't find the cause. Yeah, can you answer the question? First, number 1. So why did the patient go to the doctor? Why did the patient go to the doctor? Yeah. And Bảo Trân nha, Nguyễn Phạm Bảo Trân. So can you answer the question? Nghe chưa nhỉ? Các bạn có nghe không? Thầy không có nghe. Alo, Hello. thầy có nghe chưa thầy? Ok, được rồi đấy. Hồi nãy giờ. Thầy number 1 là because she had some pain in her chest. Yeah, so because yeah, she's suffering from the chest pain. Yeah. So that related to the chest pain. Sometimes we find out anxiety. Thank you. Yeah. Hồng Thật. Yeah. So when did the patient start suffering from the chest pain? So when did the patient suffering start? Thầy ơi. Okay. The person start suffering from chest pain problem on and off for a year. Yeah, so it started about a year ago. Như vậy có nghĩa là bác sĩ đang hỏi về cái gì? Onset of the symptom, tức là hỏi về cái khởi phát bệnh của bệnh nhân thế nào. Thank you. Number 3, Minh Đặng ha.
Nặng đây nha. No nghe phải. Okay. Had the patient been treated for the condition before? Dạ phải no. No. Yeah, so this is no, she hasn't treated but she has seen a doctor. Nhưng mà cô này đã từng đi khám bác sĩ ha, chứ không có cái phương pháp điều trị khác, ví dụ như là phẫu thuật chẳng hạn, vân can thiệp. So you also listen again about the video clip. So I send you here and you answer the question like what is the purpose of the conversation? Như vậy mục đích của cái bài này nghe này là gì, hay là ý chính của bài này nghe là gì? Thứ nhất là correct an error in the medical history, clarify the woman's social history, hay là establish an appropriate treatment, hay là collect the data for the medical history. Như vậy theo em, trong cái đoạn này chúng ta sẽ thấy ý chính có liên quan đến cái gì nhỉ? Nhã Khanh. Dạ thưa thầy theo em câu đi ạ. Dạ, câu đi ha. Tức là liên quan đến collect the data for the medical history. Như vậy mục đích này đang khai thác về bệnh sử của bệnh nhân thì chủ yếu là collect the data. Right? And number two, what is true about the woman? Về trong đáp án này thì đáp án nào đúng về người phụ nữ trên ha? Tức là bệnh nhân trên này. Dạ thưa thầy, câu 2 là câu A. Yeah, so that related to her condition comes and goes. Tức là cái triệu chứng của cô này nó xuất hiện và nó xảy ra và nó là hết chẳng hạn ha. Chúng ta nghe lại một lần nữa cho thầy ha, và điền cho thầy vào chỗ trống này ha. Ở video clip này ta nghe lại ha, và điền cho thầy sát cái chỗ trống này. Nó thì cái slide này đấy. Can you finish yet? So tell me what is answer for number one. So the nurse say you wrote on the form that your chest hand. So what works? Trọng Tuấn.
Okay. Number one. You wrote on the form that you are suffering from chest pain. Tức là cô y tá này cô nói là khi trên cái phiếu điền thông tin là bạn bị chest pain, tức là bị đau ngực, đúng không? So I have had this problem. Number two. Why thu? Dạ thưa thầy là on and off. Yeah, on and off for years. Tức là có thể bị cách định mấy năm ha, mà hồi có mà không ha. Do you remember when exactly on the onset of problem was? Number three, let's see. I think I first noticed it about too long. Too long đây này. Number 3 is 6 years ago. Yeah, 6 years ago. Thank you. Number 4, Hoàng Kim. Thưa thầy, number 4 is ever been treated. Yeah, how you ever been treated for a condition. And thank you. Number 6, number 5, sorry, number 5, Như Hào. Như Hào. Dạ, thưa thầy là couldn't find. Wow. Couldn't be the cause. I did see the doctor once about it, but he couldn't be a cause. Tức là từng đi khám bác sĩ nhưng mà không có tìm được nguyên nhân chính xác. Number 6, An Trường. Number 6. Rồi thưa thầy là history học. Yeah, history of. Yeah. Does anyone in your family have a history of problem? Yeah. We see that from the conversation, so we talk something about the nurse and the patient to make a conversation about checking history. Như vậy phần này nó liên quan đến cái bài speaking ha. Thì trong phần speaking thì mình nhớ sử dụng cấu trúc do you remember that I first noticed how you ever. Về một bạn sẽ đóng vai là nurse, tức là một y tá, sẽ nói về bệnh sử ha, hỏi bệnh sử. His or her past medical history, là family medical history, and how the information is used. Như vậy có thể hỏi về past medical history, hello family medical history. Hoặc ngoài ra mình có thể thêm những cái thông tin khác, ví dụ như là social history chẳng hạn, hoặc là medication history chẳng hạn ha, thì mình có thể thêm cho cái đoạn văn của mình đó nó đa dạng hơn. Và lưu ý là how is the information used, và cuối cùng cái thông tin mình thu thập đó mình sử dụng để làm gì. Còn sinh viên thứ hai sẽ đóng vai là patient, to answer the question. Như vậy đây là một cái đoạn hội thoại mẫu ha, thì một cái sơ đồ chúng ta sẽ nói cái sơ đồ này ha. Lưu ý thì nhắc lại là chúng ta có thể khai thác về bệnh sử ở nhiều góc độ khác nhau. Ví dụ mình có thể thêm về cái medication, để có thể là family, có thể về social chẳng hạn ha, hoặc là thể nói về system review chẳng hạn. Thì cái đoạn này nó được thể hiện như thế này, ví dụ như you say your form say you suffering from the high blood pressure, and yeah, I had this problem on and off for years. And do you remember when exactly on the onset of problem was? I first noticed it about 5 years ago. And have you ever been treated for the condition? Yes, I have received a treatment before, but it didn't help. And does anyone in your family have a history of hypertension? With hypertension có nghĩa là high blood pressure. I don't think so. Như vậy ha, thì đây là cái đoạn hội thoại mẫu, mình sẽ làm đoạn hội thoại mẫu tương tự thế này ha. Thì trên thực tế bây giờ thì các bạn sẽ tự
mình với partner mình sẽ tự hình thành cái hội thoại với nhau ha, và mai mốt thầy sẽ gọi chúng ta sẽ nói nếu mà mình học trên lớp, không các bạn sẽ tự thu video cái file thầy gửi cho thầy nghe ha. Như vậy ngày mai mình có học tiếp theo, ngày mai mình học buổi sáng đúng không? Thời gian ngày mai như mình chuyển đổi thành học buổi sáng thì bù buổi chiều thứ ba đúng không? Dạ đúng, thầy ơi, sáng mai thầy dặn 9 giờ rưỡi. Ok, như vậy sáng mai em tạo cái link cho thầy nha. Dạ. Em gửi thầy. Dạ. Rồi như vậy phần tiếp theo mình sẽ nói về cái writing medical history, thì cách chúng ta viết một cái medical history như thế nào. Muốn viết được thì chúng ta sẽ sử dụng những câu hỏi để khai thác như thế nào để chúng ta viết ha. Thì phần tiếp theo mình sẽ nói về cái medical history. Bây giờ các bạn sẽ làm bài ha, ngày mai thì sẽ nói tiếp. Mình lưu ý những kiến thức cũ phải kiểm tra thầy coi nha. Trong quá trình dạy nó thì thầy sẽ hỏi về bất kỳ lúc nào nha. Rồi các bạn có hỏi gì đây không? Any questions? Gì không? Không thì mai mình học ha. Mai mình học lúc 9:30.